Palm River giá all-in từ 168 triệu một mét vuông, nhưng đừng chỉ nhìn mỗi con số. Cái đáng xem hơn là danh mục bàn giao thực tế. Nó cho anh chị biết sau khi nhận nhà còn phải chi thêm bao nhiêu. Đây mới là cách đọc giá đúng hơn. Đầu tiên là phần nền sàn và tường. Phòng khách, bếp, phòng ngủ, lô gia và vệ sinh đều có vật liệu riêng theo công năng. Điểm quan trọng là căn hộ không bàn giao kiểu quá thô. Phòng tắm là nơi tạo cảm giác cao cấp rất nhanh. Nhóm thiết bị gồm lavabo, bồn cầu treo, bồn tắm và hệ sen nhiều chức năng. Thương hiệu dự kiến thuộc nhóm Bagno Design, Accent, Hansgrohe, Kohler, Gessi, Axor hoặc tương đương. Phần bếp và tủ nội thất giúp người mua giảm đáng kể chi phí hoàn thiện. Tủ giày, tủ bếp, đảo bếp, tủ quần áo, tủ gương và tủ lavabo đã nằm trong danh mục. Thiết bị bếp có bếp từ 3 vùng nấu, lò nướng âm, chậu rửa và vòi bếp dây rút. Đây là nhóm chi tiết quyết định trải nghiệm sống mỗi ngày. Chốt lại, Palm River không chỉ bán bằng view sông hay tiện ích resort. Danh mục bàn giao giúp anh chị hiểu rõ hơn 168 triệu một mét vuông đang bao gồm những gì. Nếu cần bản chi tiết theo từng loại căn, nhắn Khải chữ Palm River.